politics involved in education the same way. You don't talk to a 5 or 6 years old children the same way as you talk to an adult. Và tất nhiên bạn sẽ không thể sử dụng cùng với một nội dung với các đối tượng được phỏng vấn khác nhau, giống như là nói chuyện với một đứa trẻ 5 tuổi và một người phụ huynh. So actually, of course, this means that there are a lot of different types of interview possible in the field of education. Điều này có nghĩa là có rất nhiều các loại phỏng vấn khác nhau trong lĩnh vực giáo dục. The second difficulty regarding interviews in education is related to the fact that education is not a discipline but a field. Và một cái đặc điểm thứ hai nữa thì giáo dục không phải là một chuyên ngành, nó là một lĩnh vực nghiên cứu. This is why when I started this session 1 hour and 25 minutes ago, I said that actually I'm a sociologist of education. Chính vì vậy, cách đây 1 giờ 20 phút khi tôi bắt đầu cuộc thuyết trình này, tôi muốn nói rõ với các bạn rằng tôi là một nhà nghiên cứu về xã hội học. So an anthropologist, an ethnologist, an economist may have a different perception of how to carry interviews or what is education in general. Chính vì vậy, những người nghiên cứu về kinh tế học, về nhân chủng học, về chính trị học có thể có những khái niệm hiểu về khác nhau về như thế nào là một cuộc phỏng vấn so với người mà làm trong lĩnh vực nghiên cứu giáo dục. The institute I do work a lot. I do work a little bit, not a lot, a little bit with one of my colleagues who is economist of education, and she has very different approaches from mine. Ví dụ như là tôi đã làm việc với một chuyên gia chuyên về kinh tế giáo dục, có một cách phỏng vấn hoàn toàn khác với tôi. She actually don't use so much qualitative approaches but rather quantitative approaches. Thực ra cô ấy dùng rất nhiều những cái phương pháp định lượng hơn là phương pháp định tính. But she kind of needs me because she sees that there is a lot of limitations when it comes to quantitative approaches. Nhưng mà cô đấy tin vào tôi vì là cái nghiên cứu định tính có lẽ là sẽ chính xác hơn trong những trường hợp này hơn là nghiên cứu định lượng. The other maybe characteristic to education is that we work on a system. Một cái đặc điểm khác của nghiên cứu trong lĩnh vực giáo dục là chúng ta hoạt động trên một hệ thống. The so-called educational system, right? Cái đó gọi là hệ thống giáo dục. Which has a lot of different layers, different strata, primary, secondary, tertiary education, non-formal education, etc., which are all different one from each other. Chính vì vậy, có rất nhiều các lĩnh vực nghiên cứu giáo dục khác nhau: giáo dục tiểu học, trung học, phổ thông, giáo dục chuyên nghiệp, dạy nghề, giáo dục không chính thống, vân vân. Adult education is very different from primary education. Bởi vì giáo dục tiểu học rất khác biệt so với giáo dục trung học cơ sở. And typically you would not conduct the same kind of interviews, right? Và đương nhiên là bạn sẽ không thể nào mà sử dụng cái phương pháp phỏng vấn giống như nhau cho từng loại. And another thing that I came across when I do research, when I did research in the past in the field of education, is that actually education, everybody is somehow involved in education. Everybody knows about education. Trong thực tế thì khi mà tôi còn nghiên cứu trong lĩnh vực giáo dục trước kia, thì tôi thấy rằng có một điểm khác biệt nữa là hầu như ai cũng biết về giáo dục và liên quan đến giáo dục. Because we have all been in school. Bởi vì chúng ta đều đã đi học. University, đại học, phổ thông, vân vân. And of course, some of us are probably parents. We have children that go to school as well. Và có lẽ chúng ta có thể một vài trong chúng ta là những phụ huynh có con đang đi học. And everywhere in the world, parents are complaining about the educational system. Bởi vì khắp mọi nơi trên toàn thế giới này, các phụ huynh luôn luôn than phiền về các hệ thống giáo dục. Not just in Vietnam. Không chỉ có ở Việt Nam. So this is sometimes a problem because of this involvement they have with education as a topic compared to other ones that are much more abstract like governance. Chính vì vậy đây cũng là một vấn đề khi mà phỏng vấn trong nghiên cứu giáo dục, bởi vì ai cũng coi mình là một người khó hiểu biết về hệ thống giáo dục. There are sometimes in a situation where an interviewee tries to show you that he knows about education. Và trong một số trường hợp thì những người được phỏng vấn lại cố gắng giải thích và tỏ cho bạn họ biết nhiều hơn về giáo dục hơn bạn. But that of course is your role as a researcher to make sure that you actually
try to go in the right direction and don't let the interviewee, take too much of this kind of approach during the discussion. Và tất nhiên đối với vai trò là người phỏng vấn thì bạn phải có nhiệm vụ dẫn dắt cuộc phỏng vấn theo ý đồ của bạn, chứ không để người được phỏng vấn nói chuyện lan man về chủ đề khác. Finally, I'm finishing a bit earlier, but that's okay. We have more time for discussion. Tôi kết thúc có vẻ hơi sớm hơn dự định, nhưng không sao, chúng ta sẽ có thêm thời gian để trả lời câu hỏi. My personal phobias or words, but my personal issues when I do research using qualitative approach. Những cái khó khăn của cá nhân của tôi trong quá trình làm phỏng vấn là the first question I'm always asking myself, or the phobia or the fear I have, is that are my questions the good ones? tôi luôn luôn lo lắng rằng là không biết những câu hỏi của tôi đã thực sự tốt chưa. Means are these questions going to bring me the data I need in order to answer to my research questions? Cái điều lo lắng có nghĩa là những cái câu hỏi của tôi có giúp tôi lấy được những thông tin mà để trả lời cho câu hỏi về nghiên cứu của tôi hay không? As I said earlier, if we have some flexibility in conducting or when we do qualitative research, we still need to have a certain design that we do not change all the time. Bởi vì như tôi đã nói ngay từ đầu, mặc dù chúng ta có cái sự linh động, linh hoạt trong quá trình phỏng vấn, nhưng chúng ta phải có những cái mẫu và có khung chuẩn của cái thiết kế nghiên cứu của chúng ta, và cái đó chúng ta không được phép thay đổi. So this is why when I do personally qualitative research, I do a little bit like when I do quantitative research, I do some pretest. Yes. Chính vì vậy khi mà tôi làm nghiên cứu định lượng thì tôi cũng áp dụng giống như là khi làm nghiên cứu định tính, có nghĩa là tôi phỏng vấn trước, kiểm tra trước câu hỏi của tôi. Means I conduct or I do one or two interviews, right, in order to see whether my questions work for me. Chính vì vậy tôi có thể sử dụng cái câu hỏi của tôi để hỏi một hoặc hai người trước khi để tôi sử dụng câu hỏi và cái cuộc phỏng vấn thật của tôi để xem cái nội dung câu hỏi của tôi đã phù hợp chưa. And then I make some adjustments in my research design, and after the next interviews, I don't touch the research design. I just make some small fine-tuning, fine little adjustments. Chính vì vậy, sau đó tôi sẽ chỉnh sửa một chút trong cái thiết kế nghiên cứu của tôi, và sau đó thì tôi đi phỏng vấn, và lúc này tôi sẽ không thay đổi cấu trúc thiết kế nữa. Another important thing for me when I do interviews is that it's always difficult because of the social interaction and the status and all the things we discussed before, to have this feeling of having at the same time the control of the interview, right? But at the same time having a good attitude, being humble, respectful, etc. Và một trong những cái điều khó khăn của tôi là làm sao vừa giữ được, kiểm soát được cái cuộc phỏng vấn, nhưng đồng thời lại tỏ ra thân thiện và có cái thái độ thoải mái cũng như là thái độ khiêm tốn trong quá trình phỏng vấn. And that's not always easy because in the end of the day, of course, you want to have quote unquote the good answers to your questions, or at least the answers you need for your research. Và điều này không hề dễ dàng một chút nào, bởi vì cuối cùng thì bạn vẫn muốn có những câu trả lời tốt, có nghĩa là những câu hỏi, những câu trả lời đó phải phục vụ cho nội dung mà bạn muốn tìm hiểu. And of course, if you don't have good answers, not enough answers, some people that you could not be able to make talk, then you don't have enough data and you're not happy, of course, with your interview. Bởi vì trong thực tế, nếu như bạn không có những câu hỏi mang dữ liệu đầy đủ cho câu trả lời cho câu hỏi của bạn, hoặc là bạn không thể bắt được người ta, hay là không thể làm cho người ta nói chuyện với bạn, hay là câu hỏi đấy không có chất lượng dựa vào cái câu trả lời không có chất lượng dựa vào câu hỏi của bạn, thì đương nhiên là bạn sẽ cảm thấy rất là thất bại. And the very most important thing, to my opinion, is be aware of the invisible things that you cannot see, like the status quo. This is very important. Và theo cá nhân của tôi thì tôi cho rằng cái vai trò, vị thế và vai trò là vấn đề mà nhà nghiên cứu phải rất là chú ý trong quá trình phỏng vấn, vì nó ảnh hưởng đến chất lượng của cuộc phỏng vấn. Always ask yourself, who I am for my interviewee, what do I represent, right? And that's a very important question. Và luôn hỏi những câu hỏi rất quan trọng như sau: tôi là ai đối với người tôi đang phỏng vấn?
tôi đang đại diện cho điều gì. Even if you know the context, it's always very important. Personally, I do not arrive somewhere and boom, I do my interview and up I go away. No, I arrive somewhere. If I have the financial resources and needs, I stay there. I make some observations. I discuss with people for a few weeks, depends, few days, depends how much money I do have in my research project, and then only I do the interviews. Chính vì vậy mà tôi thường không phỏng vấn ngay khi mà tôi đến cái nơi mà tôi định phỏng vấn. Đầu tiên tôi sẽ thăm hỏi, tôi sẽ quan sát, tôi sẽ ghi chép và tùy theo cái túi tiền của tôi, tiền nghiên cứu của tôi thì tôi sẽ dành nhiều thời gian hơn trước khi tôi phỏng vấn. And for instance, I did a lot of research in Indonesia, but being in the city, being in the rural area, being in Jawa or being in Sumatra is very different. So you always need to be aware or to have this contextual, situational knowledge of the context that is important if you want them to be able to see what is invisible. Điều quan trọng để nhìn ra cái vị thế và vai trò của người phỏng vấn và người được phỏng vấn ở những nội dung, ở những khu vực khác nhau thì bạn phải để có thời gian cho cá nhân của bạn hòa nhập vào cái cộng đồng đó, hiểu biết về cái cộng đồng đó trước khi bạn thực hiện những cuộc phỏng vấn. Then, of course, this tension I mentioned earlier between the miner and traveler perspective on how to do interviews is also something actually that it's not really a problem for me because I'm pretty much convinced that we have more in a traveler's approach. Thực ra thì cũng như là ở phần ví dụ như là ở Indonesia trước kia thì cái việc mà phỏng vấn ở khu vực Sumatra, các cái khu vực South thì tất cả những khu vực khác nhau thì có những nội dung và đặc điểm khác nhau và vì vậy bạn sẽ có thời gian để làm quen với môi trường. Một cái đặc điểm tiếp theo nữa bạn cần phải quan tâm trong quá trình phỏng vấn là vai trò của bạn là người đào mỏ hay là người du hành. Điều này đối với tôi thực ra cũng không phải là khó khăn lắm bởi vì tôi nghĩ rằng vai trò của tôi là người du hành. But because I think this traveler perspective is quite important because you have to understand that basically the knowledge you are producing from your interviews is actually constructed. Bởi vì bạn phải hiểu được cái vai trò là một nhà du hành thì cái kiến thức mà bạn tạo ra phải dựa trên cái thông tin bạn nhận được từ người được phỏng vấn. And you are giving the meaning to what people are telling you, and that's what needs to be clear. Và bạn đặt ra, bạn diễn dịch ra ý nghĩa của nội dung kiến thức đấy dựa trên những cái dữ liệu phỏng vấn bạn có được. But of course, the only way to do good interviews is to practice. Và tất nhiên để phỏng vấn tốt thì sẽ phải luôn luôn thực hành. And to gain these different skills I mentioned earlier about listening, etc., asking the right questions and so on, requires quite some experience. Và tất nhiên cái việc mà trở thành một nhà phỏng vấn tốt và có những câu hỏi tốt thì phải trải qua các kinh nghiệm. Because precisely you don't have universal rules, you don't have technical tools like statistics at your disposal. Bởi vì trong thực tế chính xác mà nói thì bạn không có những cái quy tắc chuẩn riêng và bạn cũng không có sử dụng những phương pháp xác suất thống kê. Interpreting qualitative data builds a lot on your own personal experience as a researcher in the field. Trở thành để đưa ra những cái quyết định hay là những cái nội dung nghiên cứu, tìm ra được những nội dung nghiên cứu đấy dựa rất nhiều trên những kinh nghiệm và trải nghiệm cá nhân của bạn cũng như là tri thức của cá nhân bạn. So, doing qualitative research when you are at the beginning of your professional career is actually more difficult when compared to when you are getting older. Chính vì vậy, khi mà bạn mới bắt đầu tập sự bằng công việc nghiên cứu của bạn có trong cái phương pháp sử dụng định tính sẽ rất là khó khăn so với cái việc những nhà nghiên cứu có tuổi đời và kinh nghiệm nhiều hơn. So I believe, I hope that I'm much better today than I was 20 years ago when I started to do qualitative research. Và tôi hy vọng rằng là tôi tốt hơn rất nhiều so với cách đây 20 năm khi mà tôi bắt đầu nghiên cứu định tính. So experiment
experience is also something important. So, chính vì vậy kinh nghiệm là vô cùng quan trọng và quý giá. This is only getting through practice, right? Và tất nhiên là nó chỉ có thể có được trải qua kinh nghiệm. Thank you very much for your attention. Và như các quý vị vừa lắng nghe thì giáo sư cũng đã, tiến sĩ Dormeier Freire cũng đã chia sẻ với chúng ta một số cái nguyên tắc chính về phương pháp nghiên cứu và làm thế nào để một người nhà nghiên cứu thực hiện được những cuộc phỏng vấn có hiệu quả nhất, chính xác nhất để mà thu thập và ngay cả Hà Nội. Và chắc có lẽ là cái slide cuối cùng. Có lẽ slide cuối cùng mà tiến sĩ Dormeier Freire cũng đã đặt cho chúng ta một câu hỏi là đối với bạn thì điều gì là khó khăn nhất khi đang phỏng vấn. Và như vậy là chúng ta kết thúc buổi trình bày của giáo sư sớm hơn dự định một tí. Như vậy chúng ta có khoảng chừng 1 tiếng rưỡi để mà trao đổi. Vậy thì mời quý vị đặt câu hỏi và chúng ta sẽ tiếp tục chia sẻ. Dạ, mời tiến sĩ Phạm Thị Ly ạ. My name is Lee from Vietnam National University, Ho Chi Minh City. Thank you very much for your presentation. For me, it's very interesting, specific, and very useful. I have 2 questions. Let me speak in Vietnamese. Tôi có 2 câu hỏi. Câu hỏi thứ nhất là có cái nguyên tắc nào trong cái việc lựa chọn người để phỏng vấn? Bởi vì khi mà chúng ta muốn tìm hiểu một vấn đề thì chúng ta có thể có hàng trăm hàng người thuộc cái đối tượng đó, thì dựa trên nguyên tắc nào để chúng ta chọn người mà chúng ta tiến hành phỏng vấn? Đây là câu hỏi thứ nhất. Câu hỏi thứ hai nó cũng liên quan tới câu hỏi thứ nhất, tức là dựa trên cơ sở gì để tôi có thể tin rằng những cái diễn dịch mà tôi rút ra được từ cái kết quả phỏng vấn nó thực sự nó có cái giá trị khái quát và đáng tin cậy. Bởi vì chúng ta chỉ có thể phỏng vấn từng cá nhân, và làm sao chúng ta tin rằng cái câu trả lời của cá nhân đó nó có một cái giá trị khái quát hóa cho hàng trăm trường hợp khác mà chúng ta không thể phỏng vấn. Thì đấy là câu hỏi. Cảm ơn. Thank you very much for your 2 questions. Selecting interviewer, that's of course because I had to do it. I mean, I was in a research team with other people, so we had to do that. And actually, it's very complicated. Because precisely you don't have technical tools, as I mentioned earlier. You don't have a questionnaire. Bởi vì thực ra thì chúng ta không có những cái đạo cụ, là cách khác là chúng ta không có cái bảng câu hỏi điều tra giống như là nghiên cứu định lượng. So this means that you have to rely a lot on the skills and the capacity of the interviewer. Chính vì vậy, cái điều mà chất lượng của phỏng vấn phụ thuộc vào cái khả năng, kinh nghiệm và kỹ của người đi phỏng vấn. So the solutions, the solutions we found in our research project, usually what we do is that we train the interviewers. Là chúng tôi huấn luyện. Interviewee. Okay, so that's totally different from your perspective. Okay, so how do you select your sample, your interviewee? Okay. Okay, that's a different issue. Of course, you do not aim at selecting a representative sample, right, from a population. Tất nhiên bạn có thể không chọn lựa những đại diện trong một cộng đồng nào đó. Because again, you're not looking for statistical numbers. Bởi vì bạn không nhìn vào cái quan điểm về số lượng hay là xác suất.
So you can usually do what we call convenience or sample by convenience. Thường thì bạn sử dụng những cái mẫu gọi là lựa chọn ngẫu nhiên. But you have to know very well the population you are studying. Nhưng mà bạn phải hiểu rất rõ về cái đối tượng, cái nhóm cộng đồng, những người mà bạn phỏng vấn. Chọn để thuận tiện, phù hợp nhất trong cái khả năng. And means that at some points in your method section of whatever report or whatever you're writing, you have to be able to describe properly and in details who are you interviewing with. Bởi vì trong cái phần báo cáo phỏng vấn, bạn sẽ phải miêu tả rất cụ thể và rõ ràng đối tượng được phỏng vấn của bạn là ai. And provide, of course, relevant information like age, sex, employment, income, educational attainments. Depends a little bit what you're doing. Vậy thì tùy thuộc vào cái nhiệm vụ và nội dung của bạn, nghiên cứu của bạn, thì bạn sẽ phải báo cáo lại toàn bộ cụ thể những thông tin về tuổi, về giới tính, về thu nhập của người được phỏng vấn. To build your sample, you can also use other techniques like snowballing technique. Bạn có thể dùng cái kỹ thuật như là ném bóng. Means I do a first interview with you. Tôi sẽ phỏng vấn bạn. Right, with you. And then at the end of the interview, I would ask you, và do tôi you sẽ know? cuối buổi phỏng vấn thì tôi nhờ bạn giới thiệu cho tôi về người tiếp theo. Do you know someone which is a woman, which is living in Ho Chi Minh? Tùy thuộc vào cái mục tiêu, có thể là phụ nữ, có thể là đàn ông, có thể. With whom I can discuss, and you will say, yeah, I know this lady Sau here. đó bạn có thể giới thiệu tôi với người kia. This is snowballing. This is also Đó gọi là phương pháp quite often ném bóng. used. Và cũng có rất là thuận tiện. This is used when the population is studied is a bit bigger. Cái phương pháp này có thể áp dụng khi mà cái cộng đồng phỏng vấn có thể lớn. And actually, the sample you use, you construct your sample or your study population if you want. Và bạn có thể xây dựng cái nội dung, cái nhóm người phỏng vấn đấy dựa trên câu hỏi của bạn. But the selection criteria has to be very clearly explained. Nhưng mà những cái tiêu chuẩn để chọn lựa đấy phải rất là rõ ràng và phải được giải thích cặn kẽ. So regarding the second question on the theories that you use for interpretation, right? Và bây giờ câu hỏi về cái việc mà bạn diễn dịch những cái vấn đề mà người được phỏng vấn đưa cho bạn để đảm bảo sự chính xác, tin cậy. This of course depends very much on what's the topic, the nature of the topic. Và điều này phụ thuộc rất nhiều vào chủ đề nghiên cứu của bạn. For instance, I'm right now working on a lot on educational choices. Educational choices. Ví dụ như trường hợp tôi đang nghiên cứu về những lựa chọn giáo dục. And I look more precisely on the role of parents in the educational choice of a student in tertiary education. Về chính xác mà nói thì tôi đang nghiên cứu về vấn đề lựa chọn các mô hình giáo dục dựa trên quan điểm của phụ huynh, đặc biệt là về lĩnh vực giáo dục dạy nghề. And the theories I use are related to sociology of family. Và tôi sẽ dùng cái lý thuyết về khoa học xã hội của gia đình, về gia đình. And I do also use social and cultural capital theories from Bourdieu and others. Và tôi cũng nói về các vấn đề về vai trò của xã hội và vai trò của kinh tế gia đình của mình. But this, of course, is determined by the nature of my topic. Và tất nhiên nó được quyết định bởi dựa trên cái chủ đề nghiên cứu của tôi. And the approach I selected, just to give you one other example, to investigate the same topic about educational choices, you could, for instance, use individual rational choices approaches. Individual rational choice. Ví dụ như là về việc nghiên cứu về việc lựa chọn về việc lựa chọn giáo dục thì bạn có thể sử dụng cái phương pháp dựa trên cái lựa chọn của cá nhân. Means not anymore looking at the family, but just at the individual. Mà thay vì đó bạn không thể nhìn đến một cái gia đình đó mà nhìn một cá nhân đó. And basically, individual rational choice means, make it very simple, cost-benefit calculations. Có nghĩa là dựa vào cái sự tính toán về lợi nhuận và cơ hội của cái cá nhân đó khi mà đưa ra cái quyết định về việc học lần đó. But then you would use a totally different set of theories. Tất nhiên bạn sẽ phải sử dụng một cái hệ lý luận hoàn toàn khác. More economic and probably also more quantitative. Và có lẽ là phụ thuộc nhiều vào những yếu tố kinh tế và dựa thuộc nhiều vào những mô hình tính toán định lượng. Even though there also been some qualitative work in that area. Mặc dù bạn có thể sử dụng một số các
phương pháp định tính. But when it comes to qualitative data, as I said at the beginning of the presentation, is that you have to do a very good literature review and you have to be very well aware what are your concepts you are using, what are the kind of theories you want to use in order to be able to interpret your data properly. Để có thể diễn dịch được những cái data định tính của các bạn một cách chính xác thì bạn phải liên hệ toàn bộ những cái cơ sở lý luận, những nghiên cứu trước đó mà người khác đã làm trong cái lĩnh vực mà bạn đã nghiên cứu. But it's true also that there is, as I said earlier, the experience of the researcher that is quite important, and also something that it's difficult to gain, but you need to have some sort of talent as well for interpreting the data. Và tất nhiên như tôi nói đã trước đây, những cái điều diễn dịch của bạn phải dựa trên kinh nghiệm, trải nghiệm của bạn, và một điều rất quan trọng đó là năng khiếu diễn dịch của bạn. Precisely because you don't have technical tools that work so well like in quantitative. Chính xác là bởi vì trong định tính bạn không có những cái công cụ để bạn nói một cách chính xác về đại tính toán như là trong nghiên cứu định tính. This is why you have to do a lot of work when you prepare actually research based on qualitative methods. Chính vì vậy những nghiên cứu định tính đòi hỏi phải có sự chuẩn bị vô cùng kỹ càng của người làm công tác nghiên cứu. Did I answer your question? Cảm ơn câu hỏi của chị Nghiên. Mời anh ạ. Xin vui lòng giới thiệu ngắn về tên và làm việc. Tôi xin giới thiệu, tôi tên là Định, giảng viên trường Đại học Kinh tế Thành phố Hồ Chí Minh, và tôi xin có 3 câu hỏi. Thứ nhất là theo như kinh nghiệm của ông khi trình bày thì một cái chu trình mình làm nghiên cứu thì có thiết kế cái phần bảng câu hỏi. Thì như vậy là theo kinh nghiệm thì khi mình phỏng vấn sâu như thế, cái thời gian mình nói chuyện với họ cũng không thể quá lâu. Thì bao nhiêu câu hỏi là nó vừa phải, nó hợp lý. Bởi vì trong quá trình phỏng vấn có thể phát sinh thêm những câu hỏi mang tính chất là giống như người du học. Đó là câu thứ nhất. Câu thứ hai là khi nãy ông có trình bày với kinh nghiệm thì khi sau khi phỏng vấn xong thì mình ghi lại một chút là cái cảm xúc của mình ngay sau buổi phỏng vấn. Thì cái việc đó giúp cho mình có kinh nghiệm khi được phỏng vấn sau đó, hay là nó có giúp gì cho cái kết quả của nghiên cứu khi mình viết báo cáo hay không? Câu số 2 là khi ông trình bày có nói là sau khi phỏng vấn thì mình ghi lại cái phần cảm xúc của mình ngay sau đó. Thì cái việc đó giúp cho mình có kinh nghiệm tốt hơn cho những lần sau, hay là nó có giúp gì cho cái kết quả của nghiên cứu định tính hay không? Câu cuối là ngay phần đầu ông có trình bày là khi làm định tính thì có thể phỏng vấn hoặc là quan sát hoặc là dùng cái phương pháp gọi là dân tộc học. Xin thưa là tôi cũng chưa hình dung ra cái phương pháp này, thì có thể nói đôi chút về cái phương pháp dân tộc học hay không? Xin cảm ơn. Chắc có lẽ là mời một số anh chị khác đặt câu hỏi và sau đó là chúng ta sẽ giáo sư tiến sĩ. Hi, my name is Nghiên and I'm doing Master in Educational Psychology in University of Hawaii. And I have 2 questions. The first one, you mentioned focus group when you said
phương pháp phỏng vấn nhóm, câu hỏi về phương pháp phỏng vấn nhóm. We have to write and observe and do several things at the same time, and that's very difficult. So you advise to use focus group, but I'm not clear about that. So can you please make clear what group, like group of interviewees or group of interviewers? And the second thing is, in the case the researcher cannot be at the site of the research location, so and the person have to do it online or through telephone or chatting, then can you say how much does the situation affect the quality and the depth of the results? And can it be okay in any way to be not at the location of the research? Thank you. Em có hai câu hỏi. Câu thứ nhất là thầy có nói về focus group là phỏng vấn nhóm, thì em chưa rõ về điều đó. Nhóm ở đây là nhóm người được nghiên cứu hay là nhóm người làm nghiên cứu, thì em hỏi thầy làm rõ thêm ý đó. Cái thứ hai là em thắc mắc là nếu như cái người phỏng vấn không thể có mặt tại cái hiện trường, tại cái nơi để làm nghiên cứu, mà phỏng vấn qua điện thoại, qua chat hoặc là hình thức khác, thì nó ảnh hưởng thế nào tới kết quả và độ sâu của cái bài nghiên cứu, và điều đó có thể coi là chấp nhận được trong bất cứ trường hợp nào đó hay không? Cảm ơn câu hỏi của bạn, nhưng mà chắc có lẽ là giờ các anh chị lưu ý giùm là vì thời gian chắc là cũng có hạn và rất là nhiều câu hỏi đến từ rất là nhiều người, cho nên mỗi người chúng ta chắc là đặt một câu hỏi thôi nha. Nhưng mà câu hỏi của bạn rất là thú vị. Thank you very much for your questions. Cảm ơn tất cả những câu hỏi của các bạn. To the gentleman in the back, how many questions should we ask in an interview? Of course, it's a very difficult question. Câu hỏi mà bạn hỏi là chúng ta cần hỏi bao nhiêu câu hỏi trong buổi phỏng vấn? Đó là một câu hỏi khó. Usually, we know by experience, and also the literature shows that usually an interview should not be longer than 1 hour 15 to 20 minutes. Thông thường thì theo như kinh nghiệm cũng như là theo những kết quả nghiên cứu chỉ ra, thì thường một buổi phỏng vấn không nên kéo dài quá 1 tiếng rưỡi. Because the attention of an interviewee is decreasing quite quickly. Bởi vì cái khả năng phỏng vấn ấy nó giảm dần theo chiều thời gian. And then the quality of the answers you might get in the end may not exactly correspond to what the interviewee can tell you simply because he's busy, or suddenly he thinks, oh, I have to get my daughter out of school, it's already 4 o'clock, and then you just want to finish this quickly. Bởi vì có thể chất lượng của một phần phỏng vấn cũng có thể bị ảnh hưởng khi mà càng cuối buổi phỏng vấn, nhất là khi người được phỏng vấn nghĩ là tôi phải đi đón con gái đến giờ rồi, thì ông ấy sẽ trả lời rất là nhanh chóng để mà kết thúc càng sớm hơn. And this relates to your second question, actually. Và cái điều này liên quan đến câu hỏi thứ hai của bạn. So if you see, for instance, someone who is looking at his watch, you know, like this all the time, and still answering your questions, but he will not tell you, I'm in a hurry, I have to leave. Tất nhiên điều này bạn có thể thể hiện, bạn có thể nhìn thấy được bằng những cái thái độ cử chỉ của họ. Nếu như họ nhìn đồng hồ liên tục, mặc dù họ không nói với bạn rằng là họ đang rất là vội, thì bạn cũng có thể hiểu được. But this means he might just give you answers that you want to hear because he's in a hurry and wants to leave the interview. Chính vì vậy có thể anh ấy sẽ đưa ra những câu trả lời mà bạn muốn nghe và chỉ muốn nhanh chóng kết thúc cuộc phỏng vấn ở đây. So if you note that and you just he's watching his, he's looking at his watch quite often. Nếu như anh ấy nhìn đồng hồ liên tục thì so after a few set of interviews, you might have different answers from the people to the same question. Bạn có thể có những câu trả lời khác nhau trong cùng một câu hỏi của bạn đối với những tình huống khác nhau. And then you may think, oh, he answered this way because actually he wanted to leave the interview quite quickly. Bởi vì anh ấy trả lời như thế này bởi vì anh ấy muốn kết thúc cuộc phỏng vấn sớm hơn. This is why these little things are important to know. Sometimes they have no meaning, but sometimes they may explain a number of things. Chính vì vậy những cái ngôn ngữ cử chỉ đôi khi có những ý nghĩa nhất định đối với cuộc phỏng vấn. Now the number of questions, it's actually difficult because depends if you're doing a semi-structured or structured interview first. Số lượng câu hỏi thì phụ
thuộc vào cái vấn đề là nội dung hỏi phỏng vấn của bạn là có cấu trúc hay là không có cấu trúc, hoặc là nửa cấu trúc. For me personally, I don't write down questions. I just have the topics I want to ask about. Theo cá nhân của tôi thì tôi thường không ghi câu hỏi mà tôi chỉ ghi ra những chủ đề phỏng vấn thôi. So I would have 4 to 6 topics, depends a little bit. Tùy thuộc theo tình điều kiện cụ thể thì tôi có khoảng từ 4 cho đến 6 chủ đề phỏng vấn. And then I have a quite limited prompt question and quite a lot of probe questions. Và tôi có một số nhỏ câu hỏi gợi ý và có rất nhiều các câu hỏi gợi mở. And then, of course, depending on the answers of the interviewee, you might have to ask a lot of probe questions, right? Is that clear? Is that understand? What is she meaning? Or etc. So this is why it's difficult to answer the question. Chính vì vậy phụ thuộc vào cái nội dung câu trả lời nhận được, bạn có thể cho thêm những câu hỏi gợi mở để lấy được những thông tin mà bạn cần. Because of course, what is interesting with interviews is that actually you have this possibility to interact with the person and it gives you some flexibility that you don't have in a questionnaire. Chính vì vậy, cái điều này để hiện cái sự linh hoạt của những buổi phỏng vấn trực tiếp, bởi vì bạn có điều kiện để tương tác trực tiếp đối với người phỏng vấn và người được phỏng vấn. And the last question very quickly about ethnography is actually basically using certain type of tools like life stories and things like that when you want to understand more about certain type of populations. Câu hỏi về nghiên cứu về dân tộc học thì đôi khi tôi sẽ chỉ nói ngắn gọn và nhanh chóng về cái vấn đề này ở chỗ là bạn có thể dùng cái công cụ giống như là kể những câu chuyện thật